chuyện buồn cũng sẽ qua thôi, vì có fan ở đây rồi. Thiệt thôi bất bằng, fan cũng rất là đau. Đừng bao giờ cảm thấy bỏ kẻ lối trước thế gian này, bởi vì đằng sau luôn có fan nhìn theo. Hãy cầm chặt tay nhau, ta sẽ bước đi nhanh qua nỗi đau này, và cùng nhau bước trên con đường dài phía trước. Phải làm bất cứ điều gì để bao thành phố vì hai bọn fan vẫn xin chấp nhận.